Mời quý vị cùng gặp gỡ anh Đức. Chào anh Đức. Dạ chào chị Trấn Thành. Mỗi lần cái nhắc cái tên con chú lại buồn cười, lại chú nhớ tới bạn của chú. Con biết chú anh Đức không? Dạ con có. Đó, chú anh Đức cũng giống như con, rất là dễ thương ha, rất là tử tế. Con có thể giới thiệu một tí về mình cho các cô các chú biết con là ai được không? Xin chào các cô chú, con tên là Lê Anh Đức, năm nay con 9 tuổi. Chào anh Đức. Chào con, chào Đức. 9 tuổi là mình đang tuổi ăn tuổi học. Mình dành bao nhiêu thời gian cho việc ăn và bao nhiêu thời gian cho việc học? Dạ, con dùng rất nhiều thời gian để con dùng cho việc ăn và việc học ạ. Thế à? Mà chưa đủ một tuần như là 5-6 ngày ạ. Vậy là học nhiều hơn ăn hay ăn nhiều hơn học? Dạ, học nhiều hơn ăn ạ. Chú không tin đâu. Cái con cũng tròn do đây nè. Thường thế con thích ăn với món gì? Dạ, con thích ăn món trứng chiên ạ. Thịt bò kho ạ. Ăn cái món đó có thể làm cho người ta học giỏi ngoại ngữ không nhỉ? Không chỉ ăn là học giỏi mà bộ não mình có óc suy nghĩ. Vậy à? Là có nghĩa là phải ăn mà phải suy nghĩ nữa thì mới học được đúng không? Chứ không phải ăn không mà được đúng không? Vâng ạ. Chú cứ tưởng vậy thôi, về chú ăn bò kho chứ. Cái ngày đầu tiên mà con tiếp xúc với ngoại ngữ, tại sao con thích mà con đi tìm hiểu nó? Cái lý do mà con thích ngôn ngữ vì nó rất là hay và thú vị ạ. Hay chỗ nào chú Thành chưa biết, con chỉ chú Thành coi. Hay là chỗ các chữ cái rất lạ và mới. Vì nay mai con muốn được giao tiếp với người nước ngoài trên thế giới ạ. Nhưng mà thường thì người ta sẽ thích những cái đất nước mà gần gũi và có văn hóa văn nghệ. Vậy tại sao con lại học những cái đất nước mà nó hầu như rất là xa lạ với các bạn nhỏ, như là Hy Lạp, Thổ Nhĩ Kỳ, Tây Ban Nha? Vì mấy chữ đấy nó rất lạ, nên mai con cũng muốn làm thầy giáo dạy các chữ nước ngoài ạ. Vậy hả? Vâng ạ. Chú Thành thì hiện nay đang hơi kinh ngạc và có vẻ không tin lắm. Không biết các cô chú có câu hỏi gì đặt cho cháu không? Lúc nãy thì chú có nghe là bố mẹ con là giáo viên dạy ngôn ngữ Anh, chỉ biết tiếng Anh thôi đúng không? Dạ, vâng. Thế bố mẹ là cũng không biết được là con đã học được bao nhiêu ngôn ngữ. Mà Dạ. như là chú biết là con đã học được 12 ngôn ngữ liền và con tự học. Dạ vâng ạ. Một cậu bé mới có 9 tuổi thôi mà biết được 12 cái ngôn ngữ của các cái quốc gia. Mà trong đấy có những cái thứ ngôn ngữ rất là khó, ví dụ như tiếng Ả Rập hay là tiếng Urdu. Tôi phải nói đây là một thần đồng ngôn ngữ. Và 12 ngôn ngữ này là con vừa biết nói và vừa biết viết luôn đúng không? Dạ mà con biết viết nhưng mà một số con chưa biết nói ạ. Có nghĩa là em nó đang nghiên cứu cái bộ chữ cái, nên chúng ta hãy đánh giá theo cái tầm độ tuổi của em, chứ không phải là em nó có thể nói lưu loát được cả 12 thứ tiếng. Dạ vâng. Nhưng cái thú vị là gì? Chúng ta hãy cùng xem tiết mục của em đó nha. Xin mời. Thử thách thế giới đại từ điển. 400 từ vựng với 10 ngôn ngữ khác nhau bao gồm tiếng Urdu, tiếng Tây Ban Nha, tiếng Nhật, tiếng Ý, tiếng Hy Lạp, tiếng Hàn, tiếng Đức, tiếng Trung, tiếng Ả Rập, tiếng Nga. Các từ vựng này được tách đôi để tạo thành 800 mảnh ghép và được hệ thống trên bảng tọa độ. Lấy tiếng Anh làm chuẩn, các từ ấy được dịch sang tiếng Việt để làm cơ sở. Lúc này, mỗi từ sẽ được thể hiện thành các bộ nhận diện ngôn ngữ khác nhau. Ban giám khảo chọn ngẫu nhiên một trong 40 đề được chuẩn bị sẵn. Sau đó, nhiệm vụ của người khiêu chiến là phải tìm tất cả các mảnh ghép cấu thành 6 từ vựng và ghi lại đáp án có tọa độ của các mảnh ghép đúng. Chính xác 6 trên 6 từ vựng, thử thách thành công. Quý vị và các bạn thân mến, tất cả những đạo cụ dành cho tiết mục của bạn nhỏ đã được set up. Như vậy là chúng ta có phải tìm trong 800 cái mảnh ghép đó để lắp được 6 từ. Và đó là điều mà một đứa nhỏ 9 tuổi phải làm hôm nay, thưa quý vị. Trong đó có rất là nhiều những cái từ nhiễu, nó có cái cách viết gần giống nhất với cái từ đúng và sẽ làm cho bạn nhỏ rất là khó phân biệt. Mời quý vị xem sơ qua 400 từ mà bạn nhỏ phải tiếp xúc hôm nay.
Wow. Khi mà chúng ta nhìn lên trên màn hình, chắc là các bạn cũng giống như tôi thôi. Tôi nghĩ rằng là một đứa trẻ ở lứa tuổi đó là không thể làm được. Và tổ đạo cụ sẽ cho chúng ta biết được cái bảng được cắt ra làm đôi sẽ nhìn như thế nào. Số 7. Kính thưa quý vị, một lần nữa chúng ta có thể thấy được tầm cỡ về mặt đạo cụ của chương trình Siêu Trí Tuệ Việt Nam. Cũng là siêu đạo cụ. Chỉ để một bạn nhỏ ráp từ thôi mà tổ đạo cụ phải chuẩn bị trong rất nhiều ngày đêm để có thể cắt ra làm đôi rất nhiều từ. Hiện nay nó đang là 800 mảnh ghép thưa quý vị. Trước khi chúng ta đánh giá để cho điểm về độ khó mà tiết mục bạn mang ra cho chương trình ngày hôm nay, xin mời ban giám khảo quá mục cái bộ đề mà chúng tôi đã chuẩn bị để quý vị có thể đánh giá một cách công tâm hơn. Chắc là xin mời anh Sâm đi ạ. Anh đánh giá qua sơ cái bộ đề xem cái độ khó của nó như thế nào. Thưa anh, cùng là cây kem nhưng rất nhiều thứ tiếng, ví dụ vậy. Dạ vâng. Thưa quý vị, nhắc lại nó là từ nhé, chứ nó không phải là chữ cái không nhé. Bình thường thì chúng ta chỉ dạy con dạy cái qua chúng nó học, chúng nó nói như thế nào, chúng nó hát như thế nào, chúng nó đọc như thế nào, vân vân. Thế còn đây thì không, bạn ấy có thể bạn không nói nhưng mà bạn ấy tìm hiểu, thì đấy cũng là một cái khá là đặc biệt. Wow. Tức là bản thân Tiên người lớn nhìn vào chỉ thấy những cái run chấm, thẳng tròn, run chấm gì đấy. Không hiểu là đối với một cậu bé như anh Đức thì có thể lắp ráp những cái từ đó lại bằng cách nào. Rất là khó. Đây chữ tượng hình của Anh, Nhật hoặc là Hàn gì đó. Trong 800 cái mảnh ghép có rất là nhiều các cái ngôn ngữ giống nhau, rất là khó có thể là nhận ra được sự khác biệt. Mà những cái chữ này lại còn được cắt đôi ra nữa. Dạ vâng, xin cảm ơn các vị giám khảo. Như một viện bảo tàng ngôn ngữ nha. Dạ vâng. Em xin mời anh Sâm cho biết ý kiến của anh sau khi anh xem sơ qua những cái này ạ. Bây giờ thì tôi bắt đầu tôi cảm thấy là hơi ân hận một chút vì đã tham gia ngồi cái ghế này. Sao vậy anh? Sao vậy? Trước mặt tôi các cái thí sinh có nhiều người họ giỏi hơn mình rất là nhiều và mình buộc phải đánh giá họ. Và trong đầu chúng tôi luôn luôn phải suy nghĩ đến cái đích cuối cùng là chúng ta phải có được một đội tuyển thật mạnh để thi đấu với nước ngoài. Cái chương trình này ấy, nó thành công ở hai yếu tố. Yếu tố thứ nhất, nó gây cho khán giả những sự ngạc nhiên bởi những cái trí tuệ, cho dù là nhỏ tuổi, cho dù lớn tuổi. Người ta phải wow khi người ta xem. Và thứ hai, nó thành công ở cái cảm xúc mà chương trình đem lại. Đấy là một điều tôi chúc mừng ekip làm cái chương trình này ở Việt Nam. Trước hết, em cũng hiểu cái băn khoăn của anh Sâm là bởi vì cái nào nó cũng hay thì bây giờ mình biết đánh giá cái nào đây. tôi không biết các vị giám khảo khác thế nào, là tôi chỉ mong là sau chương trình này khán giả sẽ ném đá tôi vì tôi cho đó ai đó điểm thấp hơn so với gì bạn có. Dạ. Và cái điều đó nó thường xuyên xảy ra. Dạ vẫn phải nên có một giám khảo đóng vai ác à. Dạ vâng. Vậy thì hãy đánh giá độ khó mà tiết mục bạn muốn thử thách với chương trình hôm nay. Xin mời giám khảo Tóc Tiên. 4 điểm. Thực sự rất khó chứ không hề đơn giản. Cái khó ở đây nó không phải là cái chuyện mà bạn ấy học nhiều ngôn ngữ khác nhau, mà nó khó ở cái chuyện là bạn ấy chưa thể hiểu hết được nghĩa của cái từ đó. Giám khảo Lại Văn Sâm. 3 điểm. Có phải con người ta bao giờ cũng muốn gì được nấy đâu. Tôi rất là hiểu tâm lý của anh Sâm. Thưa quý vị, ở đây tiết mục nào nó cũng dễ sợ cả, so với cái cảm quan, những gì mà chúng ta thấy hàng ngày. Nghe thôi là mình đã giật mình rồi, nên người ta dễ bị ô này khó quá, cho điểm cao. Dạ không, phải đánh giá dựa trên toàn cái biệt đội siêu hạng này. Và giám khảo Trần Ly Ly cũng là 4 điểm. Những cái kiến thức được bóc tách ra với một cái lượng cực kỳ nhiều, với một cái người mà chỉ có 9 tuổi thôi, cái khả năng đấy tôi cảm thấy vô cùng tự hào. Và bây giờ chúng ta sẽ chọn một bộ đề cho bạn nhỏ thi. Nên mời chị Trần Ly Ly. Lựa cái nào mà chị thấy khó. Giám khảo Trần Ly Ly chốt bộ đề số 3. Và bộ đề đó sẽ được hiển thị trên màn hình LED. Con sẽ nhìn lên đó để có thể tìm ra được 6 cái từ đúng. Và khi con bắt đầu và bấm cái chuông này, chúng tôi sẽ tính thời gian của con để xem cái trí tuệ của con đã được bao nhiêu. Bạn chỉ được làm một lần duy nhất, sai là thua.
Dạ. Và chúc con may mắn. Dạ vâng, con cảm ơn chú. Mời con xem qua bộ đề trước. Bắt đầu. Hơn 800 mảnh ghép gồm 10 ngôn ngữ khác nhau trên thế giới là một khối lượng thông tin rất lớn đối với một cậu bé 9 tuổi. Bạn ấy không những là phải biết được các cái chữ đấy mà còn hiểu được cái ngữ nghĩa và có thể là còn phát âm. Còn bên này nữa. Còn bên này nó sao không xem ta? Lúc đầu thấy chạy ra mình nghĩ là nó rất dễ. Gì nhỉ? Vừa mới nhớ xong lại quên. Mặc dầu là có nhiều người nói rằng là có những cái chữ ở tượng hình, có những cái chữ dòng Slaver hay là có những cái chữ dòng Latin có thể dễ dàng phân biệt với cả những cái chữ của các cái quốc gia khác. Nhưng mà hãy tưởng tượng với cả một cái cậu bé mới có 9 tuổi thôi. Cái mảnh đấy thôi đơn giản mình nhìn thế này mình đã hoa mắt. Cho nên là khó thực sự. Nói tiếng nước ngoài thì nhiều người biết, nhưng mà đều hiểu tiếng nước ngoài tường tận theo kiểu như anh Đức thì không phải là nhiều người biết đâu. Khổ thân, cái kiểu của tôi nghe sợ. Ở đây thì là có tiếng Urdu với lại tiếng Nhật là đều là chữ tượng hình hết phải không anh? Tức là có một số những cái tiếng nó sẽ trùng nhau, ví dụ Ả Rập Xê Út và Urdu thì nó giống run như nhau. Dã man là nó phải biết được khác nhau. Đối với một cậu bé nhỏ xíu như vậy rồi, cái cụm từ chuyên môn bạn sẽ không thể nào hiểu hết nghĩa của cái từ đó. Cái việc không hiểu nghĩa từ nó khó hơn nhiều trong cái việc bạn tiếp xúc với một cái ngôn ngữ mới. Khó phết đấy. Khó đấy. Khó. Lúc đầu bạn ấy chạy ra một cái mình tưởng dễ. Khó quá chị. Các mảnh ghép từ vựng với các hình dáng khác nhau được đảo không theo thứ tự chắc chắn sẽ gây khó khăn với anh Đức trong việc tìm kiếm và lắp ghép chính xác. Khó là cái cắt đôi nó ra. Tất nhiên là cắt đôi nó làm khó hơn. So với chúng mình thì cực khó. Đủ 6 từ rồi, đủ 6 từ rồi. Cố lên. Yes. 15 phút. 15 phút 12 giây. Anh Đức hoàn thành việc tìm kiếm các mảnh ghép với hơn 15 phút. Liệu cậu bé có hoàn thành chính xác 6 trên 6 từ vựng mà ban giám khảo Lily đưa ra hay không? Chúng ta cùng chờ xem nhé. Với cái thử thách này, nếu anh Đức thực hiện thành công, tôi đang nghĩ đến điểm số 9 để đánh giá về mức độ khó cho nhiệm vụ này. Bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra kết quả xem là bạn có thực hiện được cái thử thách này hay không. Trước tiên, chú Thành chúc mừng con.
Dạ vâng. Đã hoàn thành. Dạ vâng. Mời các em. Ui. D4. Số lượng từ gây nhiễu và từ mới khá lớn, có lẽ là cản trở của anh Đức cho đến thời điểm hiện tại. Thần đồng ngôn ngữ của chúng ta làm thế nào để truy xuất được lượng thông tin quá ít ỏi trong khối lượng mảnh ghép lớn này? Khó lắm không con? Cũng bình thường ạ. Thì cái chữ này nhìn thấy nổi điên thiệt á. Viết làm sao Đó. trời. Tiếng Udu. Rồi cứ phải ngoắt, rồi móc, rồi dít. Trời đất ơi thiệt. Trời đất ơi. À cái này trước cái này sau hả con? Udu là viết từ phải sang trái. À là cái này đi qua đây đúng không? Dạ vâng. Cái này cũng vậy luôn đúng không? Vâng. Dạ. Anh Đức không chỉ là nhớ một cách cơ học về các cái ngôn ngữ, mà ở đây nhớ là nhớ hiểu, nhớ ý nghĩa. Quý vị và các bạn thân mến, đây là 6 cái đáp án mà các cô nãy giờ đang miệt mài để ráp lại cho bạn nhỏ. Và mời quý vị hướng mắt về bộ đề. Đầu tiên chúng ta thấy màu sắc được yêu cầu bởi 3 thứ tiếng, đó là Udu, Nhật Bản và tiếng Ý. Ở bên dưới cái từ thứ hai được yêu cầu chuyển thể, đó là từ tiếp thị, marketing. Vậy chúng ta cùng xem có đúng như là chúng ta đang mong đợi hay không. Chữ đầu tiên, quẹt ngang, ngang, chấm và phẩy. Đúng rồi. Hoàn toàn chính xác. Quá xuất sắc. Tiếng Nhật Bản màu sắc là Yes. và đây là cái từ mà tiếng Nhật Bản mượn của tiếng Trung. Tiếng Trung màu sắc là yensa. Còn tiếng Ý bạn viết là color. Liệu tiếng Ý có mượn của tiếng Anh cái từ này hay không? Tiếng Ý là Yes. colore. Đúng không? Đọc sao? Colore. Colore. Tất cả những cái mà anh Đức nhớ được lưu ở trong cái hệ thống tri thức mà anh Đức đang có. Tiếp theo, marketing ở tiếng Udu là xuất sắc. Đây là như cái bảng nốt nhạc. Và cái này có cái phẩy, có cái LS. Tôi đọc được vậy thôi chứ tôi. Cái này nó đọc sao con? Marketing. À, marketing. Còn cái này Renag. Renag. Có thể chúng ta gọi họ là thần đồng, có những cái bộ não đặc biệt khác thường. Nhưng mà nếu như chúng ta không có sự đồng hành và cùng với các bạn ấy để các bạn phát triển tiếp thì thật là phí. Và tiếng Nhật là rất đáng tiếc. Và tiếng Ý có mượn tiếng Anh cái từ marketing này nữa hay không? Tiếng Ý là Đúng rồi. chính xác. Ủa? Tiếng Ý đi đọc sao con? Marketing. Marketing. Ừ, vậy giống y chang này rồi. Vậy tại vâng. sao con kiếm không được ra cái từ của Nhật Bản? Dạ con bị lộn nghĩa. Sao lộn vậy? Kiểu như con học nó nhiều quá nên là nó lối rối. Trời ơi. Thế cái từ này là từ gì? Con đọc thử coi. Hiểu chị, đáng nghĩa là phải là trưng bày nhưng cháu bị lộn ạ. Tức quá nhỉ. Có thể là cái sự tổng hợp của bạn chưa cao và nhiều cái thông tin quá. Thương con tôi quá. Nhưng dù gì đi nữa, một bạn nhỏ 9 tuổi với 800
100 cái mảnh ghép. Như vậy đã là quá siêu phàm. 100 pháo tay nồng nhiệt cho anh Đức, thưa quý vị. Rất là tiếc khi mà anh Đức không thể hoàn thiện được cái thử thách của mình, nhưng mà Tinh tin rằng với cái độ nhạy của bạn ấy về ngôn ngữ thì chúng ta sẽ có quyền trông đợi vào một anh Đức trong tương lai ở những mùa siêu trí tuệ sau chẳng hạn, hoặc là ở những chương trình khác chẳng hạn. Rất cần sự động viên và lời chia sẻ của giám khảo khoa học Trần Thành Nam. Xin mời anh ạ. Chúng ta sẽ nhìn thấy đây là một thần đồng ngôn ngữ. Tuy nhiên thì đây là những cái yếu tố mang cái tính chất là trời phú cho con. Mỗi người của chúng ta về trí tuệ có thể cũng ví giống như là một cốc nước này. Nhưng mà với cả những cái người bình thường, và ví dụ như tôi thì cái năng lực về mặt ngôn ngữ nó chỉ được một cái phần rất là nhỏ như này, lượng nước nhỏ như thế này thôi. Nhưng mà đối với cả anh Đức thì ngay bản thân là trời phú cho con cái mực nước đầu tiên nó đã cao đến như thế này rồi. Và các con nếu mà có được một cái môi trường mà hỗ trợ cực kỳ tích cực ấy, thì sẽ còn phát triển tiềm năng hơn nữa, có khi đầy cái cốc này hoặc là tràn cái cốc này ra cơ. Anh Đức là một viên ngọc thô vẫn còn cần được tiếp tục mài giũa, sẽ quay trở lại và tỏa sáng trong siêu trí tuệ Việt Nam một mùa tiếp theo. Còn ngày hôm nay với tất cả những cái gì mà con đã được thể hiện, chú chúc mừng con, một tài năng, một thần đồng ngôn ngữ. Xin mời những vị giám khảo còn lại chia sẻ một tí những cái cảm xúc của mình về bạn anh Đức này được không ạ? Đối với tôi, học ngoại ngữ rất là vất vả. Cháu đang sở hữu cái bộ óc đó và hãy đi theo cái con đường mà cháu đã chọn, nghiên cứu ngôn ngữ. Bây giờ cái khó của cháu hôm nay ấy là vì cháu chưa hiểu. Chứ nếu mà cháu hiểu rồi thì cháu sẽ biết ngay từ tiếp thị tiếng Urdu nó nghĩa là gì thì cháu lập tức cháu chọn ngay. Đó, cái câu mà chú vừa động đến cái bộ não của cháu ấy là sấm ở trên trời nổ như thế. Đồng ý với quan điểm đấy, cháu hãy cố gắng lên. Hãy tiếp tục cái công việc đam mê của này nhá. Đó là lời sấm truyền. Sấm truyền. Thưa quý vị, đó là một tín hiệu báo trước tương lai gần sẽ xảy ra. Xin cảm ơn anh Spasiba. Khi mà nhìn em bé, nó gợn lên, nó dội lên và như là chúng ta đang bị ngụp lại ở trong một cái biển đầy nước và chúng ta bị ngụp thở với cả những cái lượng kiến thức như thế này. Và mình nghĩ rằng trong cái quá trình mà em nhận trong 15 phút 12 giây này, em đã trải qua bao nhiêu cái thứ vận động về tâm lý cũng như cảm xúc kinh khủng. Và em đang ở ngưỡng của thần đồng. Nếu như em có một cái cơ hội để xâm nhập vào cái cuộc sống, cái lượng kiến thức ấy đầy đủ hơn thì sẽ rất là tuyệt vời. Và chúng ta sẽ chờ đón em trong những mùa tới. Xin cảm ơn chị. Thôi bây giờ cho con hỏi ngược lại con. Theo con tự đánh giá cái đề bài này là thấy khó hay dễ đối với sức của con? Dạ, cái này là cái khó đối với sức của con. Vì một số từ cô còn chưa thuộc rõ lắm. Vậy đó hả? Mình hơi thiếu may mắn tí xíu, mình không hoàn thành được 6 cái từ thì con có thấy buồn không? Tuy con không được nhưng con vẫn rất là tự tin và muốn được chia sẻ với mọi người. Trời ơi, dễ thương quá. Bạn này á có một cái năng lượng tinh khôi tràn đầy nhá. Là chuyện gì xảy ra thì bạn vẫn hạnh phúc. Dạ vâng. Lạc quan cực kỳ. Cháu có thể không trở thành một phiên dịch viên giỏi, cháu có thể không trở thành một người nói tiếng nước ngoài rất là siêu, nhưng mà cháu sẽ trở thành một nhà ngôn ngữ học, và cái đấy mới là cái quan trọng. Thưa quý vị, em sẽ cần thời gian để được mài dũa và hiển nhiên là sẽ có một trung tâm sẵn sàng tài trợ cho em 100% một phần học phí toàn phần trị giá 400 triệu đồng. Wow. Đó là trung tâm Apex Leaders. Và hy vọng rằng là con có thể được tiếp xúc được nhiều hơn nữa những cô thầy ở đó. Và thưa quý vị, siêu trí tuệ Việt Nam triển vọng anh Đức. Và xin mời cô Tóc Tiên lên tặng quà cho cháu. Xin mời. Rồi, chúc mừng con. Con cảm ơn cô. Giỏi. Thưa quý vị, vì bạn không hoàn thành được nhiệm vụ nên giám khảo Thành Nam không phải cho điểm ở cái phần thi này. Và hẹn gặp lại bạn ở lần sau cùng với chương trình siêu trí tuệ Việt Nam. Chú Thành chờ con sẽ đến với mùa 2, mùa 3 của chương trình. Lúc đó con sẽ ở phiên bản tốt hơn của con. Một tràng vỗ tay dành cho anh Đức. Lên ôm cái nhá.